cái baby cái 3 tháng. Cái 3 tháng về thòn luôn. Đuôi nó càng dài 4 tháng hơn. Cái 4 tháng hơn. Quá đẹp luôn. Này cũng bự luôn à, 4 tháng mấy cái. Mấy em đực. Đây. Đực 4 tháng rưỡi. Đi phân là cực tốt luôn. Cái đuôi nữa. Con này cỡ ký 8. Đực 4 tháng rưỡi này có 2 kg, quá đẹp luôn. Đực này cỡ 3 tháng mấy 4 tháng. Được 3 tháng rưỡi. Con nào cũng đẹp hết. Bên đây nè. Em được 3 tháng rưỡi. Đợt này 3 tháng rồi. Nó chạy nó nhảy. Đợt 3 tháng. Đợt 4 tháng. Con nào cũng đẹp hết. Kia là hàng lớn.